5 giờ 57 thứ tư ngày mùng 8 tháng 10. Mình tiếp tục cập nhật cái chuyện lũ lụt. Đây là hiện trạng. Hiện trạng này thì nước là cũng đã rút đi được một đoạn kha khá. Bởi vì rằng là nước nó chính thức là đạt đỉnh vào lúc là 2 giờ sáng. Xong nó duy trì đỉnh ấy cho đến là gần 5 giờ sáng thì bắt đầu rút. Lúc đấy thì nó quá tối cho nên là mình cũng chẳng định cập nhật được cái gì. Nhưng người ta có thể nhìn thấy là cái mép nước là đã rút đi như thế kia. Gần đấy hơn thì tức là khi lúc lũ đạt đỉnh là nó đã đến cái bậc này, nước đã tràn đến bậc này, và bây giờ thì nó đã rút đi được như thế. Nhìn ra xa thì cái nhà này là đã đến, gọi là gần như đến mái. Đấy. Bên kia những con gà cũng đang gọi là đấu tranh sinh tồn để mà gọi là tồn tại. Nước thì cũng vẫn chảy tương đối là xiết. Đây là Chí, chào Chí. Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay thì mình đã theo dõi nước lũ. Rồi, nhìn Chí có vẻ buồn so nhỉ. Tại sao đã 2 ngày rồi nhưng mà từ sáng hôm qua là con thấy nó mưa bình yên, nhưng mà mỗi tối là chiều nó lại lên cao hơn bão Yagi hơn. Rồi nói hơn bão Yagi thì cái mực nước hiện tại nó đã cao hơn bão Yagi khoảng chừng cỡ độ là 1m3 hay 1m4 gì đó đấy. Bởi vì đấy, cái cổng nhà mình là ngập hoàn toàn, bây giờ còn chả nhìn thấy rằng là mấy cái đinh bảo vệ ở đâu cả. Bố đi kìa bố ơi, bố nhìn cái cột kìa bố, là con thấy cái cột để đây cái cột để gắn cái cổng vào đây. Bây giờ thì cái nó thò ra mỗi một tí tẹo như này. Là tốc độ rút thì chắc là ước tính là đến tầm cỡ độ là mình nghĩ chắc là phải đến hôm sau, ngày mai thì chắc là lúc đấy mới có thể rằng là đi ra bên ngoài kia được. Đương nhiên với điều kiện rằng là không bị nước nguồn dồn về. Mưa thì cũng đã giảm từ hôm qua. Đấy là cái điều cũng may mắn, bởi vì nước ở đây còn chưa thoát được, mà nước trên trời để giáng xuống nữa thì không biết rằng là nó thoát đến đâu. Đấy. Ra phía xa xa đấy, đây là một cái mái nhà này. Đấy, gần đến mái. Và đương nhiên là cái bức tường kia là bức tường ở chỗ ngôi nhà đấy là bây giờ hoàn toàn chìm nghỉm. Cái cổng sắt ở chỗ mấy cái cây kia là giờ cũng chả nhìn thấy gì nữa. Đây là không còn dấu hiệu gì ở cổng sắt nữa. Cũng phải bởi vì rằng là cái cổng nhà mình ở trong này cao hơn, bây giờ còn chìm nghỉm chả thấy đâu nữa, thì bên kia thì làm sao mà thấy gì được. Đấy. Mẹ gọi Chí kìa con. Đấy, đây là những cái cây vốn rất là cao. Bên này những bụi chuối này. Đấy, những cây chuối thì cao thế mà bây giờ là chỉ còn thò được vài cái lá lên. Cái nhà bên này thì để cái mái nhà thì cũng gần như mà nói là ngập đến nửa mái nhà. Nhìn chung là cũng là một tin tốt lành, đấy là lũ đã không còn lên nữa, và bây giờ là bắt đầu là giảm. Thế còn lên nữa thì thực sự là cũng chả biết thế là làm sao mà theo ý trời được cả.
Bây giờ mà rơi xuống đây là không biết bơi là chết đuối luôn đấy. Ây da, nhìn trời thì âm u, nhưng mà hy vọng là sẽ mưa ở nơi khác chứ đừng mưa ở đây nữa. Mưa ở đây thì nước nó lại không thoát được. Ngày thứ hai là đã bị mất điện, mất nước, mất internet. Tóm lại là bị cô lập hoàn toàn. Các bạn ơi, đây là 6 giờ 5 rồi này. Rồi 6 giờ 5 mà. Rồi. Điện thoại thì tức là có sóng, nó hiện cái vạch sóng đấy, nhưng mà cũng không liên lạc được. Gọi điện hay sử dụng tin nhắn còn không được thì đừng nói đến các dịch vụ kiểu như rằng là dữ liệu di động hay là các cái dịch vụ khác. Nên ra là ở đây thì mình cũng chẳng biết được cái gì. Nghe đài Thái Nguyên thì thực sự là đài Thái Nguyên cũng có vẻ như là tê liệt thì phải, bởi vì rằng là từ tối hôm qua là họ cũng chẳng thấy phát cái gì nữa. Đấy, chắc là họ cũng bị ngập nước cho nên rằng là không còn phát sóng được. Và đài Tiếng Nói Việt Nam thì ở xa quá, không cập nhật được tình hình, cho nên là chả biết được là ra làm sao. Thôi thì trước mắt thì cứ thấy rằng là nước bắt đầu rút thì đấy là mừng đã. Còn mọi cái thì mà không biết được thì đành thuận theo ý trời vậy, chứ còn chả làm thế nào được. Đấy, những con gà kia là cũng đấu tranh sinh tồn để mà đấy, nó vẫn còn tồn tại được đến bây giờ. Đấy là cái điều mà rất là ngưỡng mộ cái sức sống, cái sự cố gắng của các sinh vật. Sao trời đất gì hả con? Khổ quá trời ơi, toàn mấy bão liền một năm cơ bố ạ. Thực sự con thấy rất là khổ quá. Khổ thì là con kêu có giải quyết được điều gì không? Không giải quyết được điều gì đúng không? Con xem dự báo thời tiết bố ạ. Con xem dự báo thời tiết con có thấy được có cái cảnh báo nào sớm không? Họ bảo có bố ạ, có cảnh báo. Trên lúc đấy là trên VOV bố. Rồi. Đấy thì xem để mà mở rộng kiến thức, chứ còn bây giờ thì nhà chúng ta cũng như là rất nhiều các nhà khác chung cái cảnh ngập lụt như thế này, chúng ta cũng chả làm cái gì được. Bão này vậy. mà hôm nay là bão mà mưa bố ạ. Rồi. Bão gì thì bão, chúng ta không cần quan tâm đến cái tên của nó, chỉ cần quan tâm đến rằng là lượng lũ đổ về. Và bây giờ thì cái cuộc sống của chúng ta nó đã bị đảo lộn, và chắc chắn mà nói cái kênh cuộc khắc phục hậu quả nó cũng còn rất là dài. Năm nay thì lụt cao hơn hẳn là năm ngoái, cho nên rằng là cái phần rằng là xử lý hậu quả của nó sau này thì nó cũng sẽ vất vả hơn. Là rõ ràng thì năm nay nhà mình cũng bị thiệt hại nặng hơn là cái đợt Yagi năm ngoái. Thôi kệ, con người là còn tất cả. Quan điểm của mình đơn giản là chỉ là như thế thôi. Lúc 3 giờ